Đây là cái file để mình quản lý theo dõi khách hàng mua bán đất bất động sản. Thì mình sẽ hướng dẫn để sử dụng. Cái form đầu tiên khi các bạn download về thì nó sẽ như thế này. Thì giả sử hôm nay là mình sẽ gặp cái bạn ở đây. Các bạn là khách hàng mới đi. Anh Văn chẳng hạn thế, 09 rồi, năm sinh 1975. Địa chỉ là Bắc Giang. Về là kinh doanh, tính là hơi nóng tính, tài chính là cho 20 tỷ đi. Loại bất động sản là ở đây, loại bất động sản thì các bạn có thể chọn bằng cách là bấm chuột vào đây, hoặc có thể viết trực tiếp từ bàn phím. Đây, nhu cầu là Hoàng Mai chẳng hạn thì khoảng 50m Hoàng Mai. Người quyết định có thể là vợ chẳng hạn vậy. Rồi, làm việc giai đoạn thì có thể là lần thứ mấy thì cái này là nó tự động rồi, mình không cần nhập. Còn phụ trách thì các bạn nhập là bạn trong cái team của mình có mấy người đấy thì mình nhập vào. Thì cái này mình thay đổi được, tí nữa mình sẽ hướng dẫn làm sao để thay đổi được là tên của anh em làm việc cùng. Rồi đến kết quả. Thường thì mình làm việc khi mình có cái lịch hẹn rồi mình mới cho được ra cái kết quả. Ví dụ là người ta hẹn đến ngày 15 tháng 7. Cách nhập thì nhập ngày trước tháng sau, và năm thì không cần nhập. Kết quả thăm dò đấy chẳng hạn vậy. Ghi chú thì Hoàng Mai thì có thể là gần ủy ban huyện, đúng không ạ? Giả sử vậy. Rồi sau khi mình nhập xong thì mình phải ấn vào đây để cho nó cập nhật dữ liệu. Rồi mình có thể là mình gặp nhiều khách hàng trong một ngày, nhưng mà mình chỉ giả sử một thôi, hai đi cho nó trực quan. Ví dụ gặp một cái bạn nữa tên là gì, bạn là Hà đi chẳng hạn đấy, 09. Rồi cái con gái thì ghi sao cũng được, nhưng con trai thì ghi chữ A đằng trước, có chữ A đằng trước, hoặc là chữ Anh đằng trước cũng được, không sao cả. Để mình quy định cái giới tính, và dựa theo cái ngày tháng này thì mình sẽ đề xuất ra cái phần mềm nó sẽ đề xuất ra cái hướng phù hợp cho cái người có cái độ tuổi như vậy. Rồi năm sinh 1976 chẳng hạn thế. Địa chỉ là Hà Nội. Nghề là bác sĩ. Tính cách là dịu dàng chẳng hạn thế. Tài chính cho 25 tỷ đi cho nó nhiều. Cũng là nhà phô luôn. Đây là cho vào quận Đống Đa đi, hoặc 60m. Đây cái phần này là nó tự nhảy kệ nó. Còn đây là mình sẽ chọn. Mình chỉ cần chọn một lần đầu này thôi, vì là khách hàng mới nên là mình phải nhập dữ liệu mới cho người ta. Đống Đa. Chào bạn. Ngày 18 đâu, ngày 16, hỏi hẹn ngày 16. Rồi thì đây là cái thời gian còn lại, số ngày còn lại diễn ra cái cuộc hẹn với người ta. Rồi hôm nay là ngày 12, hôm nay ngày 12. Rồi sang ngày 13 là nó bắt đầu nó cảnh báo cho mình là có một người sắp gặp người ta. Rồi đến ngày hôm nay nó cảnh báo cho mình là 2 người. Rồi đến hôm nay là sorry các bạn, là cái lúc nãy là mình có chưa có update, vì là ngày 12 là mình nhập, mình chưa có bấm update thì nó sẽ trôi. Thì cái này vẫn là ngày 12 này. Đấy, nhập xong là mình phải update đã. Update xong thì lúc nào nó cũng sẽ có một cái dòng ở trên cùng như này, gọi là new customer. Rồi bây giờ là mình ngày nó sẽ tăng dần này. Rồi đấy, nó sẽ cảnh báo cho mình này. Đây. Ví dụ hôm nay là ngày 15, đúng không ạ? Ngày 15 tháng 7 này, mình để đây cho nó cố định đã. Bình thường thì nó không sao, không phải nhập gì cả, vì mình đang làm
để hướng dẫn, nên là mình lấy theo cái dữ liệu này nên là nó nhảy theo. Còn bình thường là nó sẽ lấy theo cái ngày tháng này này. Rồi ví dụ là danh sách của bạn dài, cái này có thể nó trôi xuống tận ở dưới cơ, năn mấy con lần chuột nó mới tới được, thì mình sẽ không nhìn trực quan được là gặp ai còn bao nhiêu ngày. Thì lúc đấy mình sẽ phải bấm vào cái phần lịch hẹn này. Đây, đúng không ạ? Bấm vào đây thì những cái người nào mà sắp đến hẹn này, nó sẽ ưu tiên lên trên cùng. Đây là không ở đây, ví dụ có người mà còn 2 ngày nữa, 3 ngày nữa thì nó sẽ xếp dần xuống đây. Đây, còn bình thường là mình sẽ bấm vào đây để cho nó sắp xếp lại theo cái ngày mới nhất. Ví dụ ngày 15 là ngày mới nhất. Đây, thì nó lại lên trên cùng này. Rồi thế thì mình sẽ biết được là mình sẽ phải gặp cái bạn có cái số điện thoại là 11. Thì bây giờ cái danh sách của mình đã có khách hàng rồi, mình chọn này số 11. Đây. Đấy. Thì toàn bộ cái thông tin mình làm việc nó sẽ hiển thị ra cho mình biết được là kết quả ngày hôm trước là đang thăm dò. Còn cái bạn phụ trách là bạn Dung, đúng không ạ? Đây tất cả thông tin đây. Còn cái lần làm việc thứ hai này là nó tự tính toán thì mình không cần động gì cả. Rồi, nếu mà cái lần này mình cần phải thêm một lần hẹn nữa thì mình sẽ nhập cái ngày hẹn vào thôi. Ngày hẹn đó là ngày 15 rồi đến ngày 16 chẳng hạn đấy. Rồi, nhập xong là mình phải update. Đây, cứ mỗi một lần bạn nhập xong khách hàng là bạn phải update. Thì cái lần cũ này lần cũ này là tự nó sẽ ghi cái chữ done bên cạnh, để tại vì là cái cuộc hẹn này nó đã hoàn thành thì nó ghi bên cạnh, nó không tính toán ngày trễ hẹn nữa. Rồi, ví dụ là đến ngày 16 đi thì mình phải gặp 2 bạn liền, đúng không? 2 bạn liền thì mình sẽ ấy thôi. Mình gặp thì lúc này là có thể mình đã chốt được quả chốt này chẳng hạn thế, thì mình ấn update. Thì những cái thông tin của bạn đấy là không còn được tính lịch hẹn nữa, nó sẽ chuyển sang là còn cái bạn này mình chưa gặp này, bạn số điện thoại 22 chưa gặp thì mình phải đi gặp lốt đây. Đây 22 chẳng hạn vậy, hôm nay chốt luôn. Rồi, đây. Như thế là cái trong cái quá trình mình gặp gỡ khách hàng và trao đổi và lưu thông tin người ta thì nó sẽ nằm trong cái file này. Thì muốn truy xuất thông tin thì mình ấn theo cái ký tự nằm trong cái cột này. Ví dụ theo số điện thoại chẳng hạn thế. Những bạn nào có số điện thoại 11 thì nó sẽ hiển thị ra. Hoặc là ở cái cột này cũng thế, nó sẽ truy xuất theo cái kết quả này. Kết quả này thì mình bấm số 1, số 2, số 3 thì nó sẽ liệt kê ra cho mình. Rồi, ngoài ra còn một cái form như này. Cái form như này là khi mình vừa gặp gỡ khách hàng qua điện thoại, vừa tra cứu thông tin cái kho hàng của mình. Ở đây bạn quan tâm đến mỗi cái dòng màu vàng, còn lại là nó tự động rồi. Thì ví dụ mình có một cái kho hàng như này, bây giờ mình gặp gỡ một khách hàng mới, hoặc là giả sử là khách hàng cũ đi cho nó có thông tin, mới cũng được, mình gặp mới luôn nhé, hoặc cũ đây, cũ thì các bạn chọn ở đây ra thì nó sẽ tự hiển thị ra cho mình là cái danh sách phù hợp với cái mức tài chính như này. Còn cái nhu cầu người ta như này, tại vì cái này là mình ghi nó không theo một cái quy luật nào cả, nên là mình sẽ lấy lại cái thông tin. Ví dụ là cần cái diện tích 60m, lớn hơn khoảng 60m, đúng không? Thì nó sẽ nọc dần ra đây, nó nọc dần cho bạn là những căn có diện tích lớn hơn 60m. Rồi hướng thì hướng đây nhá, ví dụ hướng này, đây là đang là tất cả những cái hướng phù hợp với cái diện tích, với cái số tiền và diện tích như này. Còn cái hướng nó sẽ quy định cái giới tính và cái độ tuổi. Thì mình bấm một cái nữa là sẽ ra những cái hướng nào phù hợp đây. Ví dụ những cái hướng này phù hợp. Đấy. Thì còn cái này thì mình có nhập hay không thì cũng được. Ví dụ như là người ta cần cái hướng Bắc chẳng hạn thế, thì cái hướng Bắc nó sẽ được bôi vàng thôi. Đấy. Để tức là nó sẽ đánh dấu cái chú trọng của khách hàng là cái hướng Bắc, còn lại nó vẫn đề xuất cho mình những cái hướng khác, đúng không ạ? Đây, nó vẫn có những cái hướng khác cho mình, là một trong 4 cái hướng phù hợp của cái độ tuổi này chẳng hạn vậy. Tại vì cái kho của mình nó có ít, nó có mấy dòng thì nó làm tượng trưng thì nó chưa đủ các cái trường hợp xảy ra. Nếu mà mình có cái danh sách nó rất là nhiều thì nó sẽ có đủ các cái hướng.
đủ diện tích và giá cả ở đây. Thì tương tự là về phần ngõ thì mình cũng có thể nhập cái phần ngõ ra. Ngõ có yêu cầu là độ rộng là bao nhiêu mét chẳng hạn, 4 mét, 5 mét chẳng hạn đấy. Đấy thì nó sẽ nọc theo toàn bộ kết hợp cái thông tin này của cái cột này. Khu vực tức là cái khu vực đây. Ví dụ Hoàng Mai đúng không? Khu vực Hoàng Mai đấy nó còn 2 căn phù hợp với các cái tiêu chí này. Bây giờ số tầng đây mình cần 6 tầng thôi. Thì bây giờ còn đúng 1 căn có đủ tiêu chí. Đấy. Thì nếu mà kho của mình nhiều thì nó viết ra được nhiều các cái căn phù hợp, chứ mình làm ví dụ thôi. Rồi, ở đây thì là khách hàng mình đã gặp, nên là tất cả những thông tin này nó sẽ truy xuất ra. Và cả cái này thì nó đã có kết quả rồi, làm việc lần thứ 3 là đã chốt rồi, nên là không có lịch hẹn nào thêm cả. Đấy là trong trường hợp mà khách hàng cũ. Còn nếu khách hàng mới thì bạn ấn vào đây cho nó về cái trạng thái ban đầu. Thì khách hàng mới thì mình nhập người ta vào thôi. Ví dụ như anh Hà chẳng hạn thế. Rồi độ tuổi thì mình ghi là 1975 chẳng hạn vậy. Diện tích, phụ trách, người phụ trách nha. Người phụ trách thì mình chọn đây. Đây, diện tích 50m. Quên, 50 tỷ 20, diện tích 50m này. Hướng là hướng Tây chẳng hạn đấy. Ngõ 5m. Khu vực Đồng Đa, Kim Liên đi. Số tầng. Đấy, nó cứ đọc danh sách dần ra cho mình thôi. Sau cái đấy thì bạn cũng có thể lưu nó vào. Đấy, lưu thì tất cả là thông tin nó đã vào rồi. Ví dụ bây giờ mình xóa đi này. Bây giờ mình gọi cái thông tin lại của anh Hà này. Ví dụ như mình refresh lại này. Rồi, bây giờ mình muốn kiểm tra lại của anh Hà mình vừa nhập này. Thì đấy là nó hiện lại toàn bộ cái thông tin cho mình. Tại vì cái này mình chưa có cái thông tin gì nên là nó chưa nhập. Đây nhu cầu là 50m, hướng gì đây, ngõ 5m đây, Kim Liên đây. Đấy là nó sẽ lưu lại thông tin cho mình. Thì đây là hai cái form mà có thể để mình bán hàng hoặc là theo dõi khách hàng. Thì ở đây là mình có thể nhập trực tiếp vào đây cũng được. Chỗ này là cái phần mô tả, thì nó cũng giống như cái phần khu vực này thôi. Mô tả về địa chỉ, ví dụ mình gọi chữ Kim thì nó cũng ra vậy thôi. Còn muốn thoát ra thì mình cũng ấn Escape là nó trả lại toàn bộ. Cái phần hướng này thì mình sẽ phải bấm 2 lần. Một lần là nó sẽ lựa cho mình những cái hướng nào phù hợp đây. Các bạn cứ đối chiếu lại xem có phải là cái hướng phù hợp nó là như này không. Đối với cái anh mà sinh năm 75 và giới tính là nam thì những cái hướng này hướng phù hợp. Còn những cái hướng, đây là toàn bộ cái hướng danh sách của mình có khoảng 30 dòng, 20 dòng thôi. Đấy. Thì các cái ô này cũng thế, mình có thể nhập thông tin vào cách là nhập vào đây hoặc là nhập trên đây cũng được. Đấy, còn cái phần này này. Đây tất cả nó lưu trong đây nhưng mình không cần phải động vào trong đây gì cả, cái này kệ nó. Đây có cái này là ví dụ như cái danh sách cộng tác viên anh em làm việc cùng nhau thì mình có thể sửa cái tên tuổi ở đây. Đấy. Còn cái hướng thì quy định theo cái tên viết tắt thôi. Còn đây là các ký hiệu. Đây là TC là thổ cư này. CC là chung cư chẳng hạn đấy. Đây là danh sách, mình quy định cái tên của nó thôi để mình gọi ra ngoài đây mình nhập cho nó tiện. Ví dụ đây. Đấy là cái tài chính này, năm sinh. Đâu nhỉ? Loại đây, loại bất động sản đây. Thì đây là gọi nó ra thôi. Cái người phụ trách đây. Thì đây có 3 cái tên thì các bạn sửa trong đây. Và sửa người phụ trách ở đây. Thế thôi. Đấy. Thì bây giờ mình sẽ xóa toàn bộ cái dữ liệu cũ đi. Thì các bạn về chỉ cần nhập mới thôi, không cần xóa gì cả. Ok.